Với nhiều người mới nuôi ốc nhồi thường sẽ băn khoăn nhất với câu hỏi, bệnh ở ốc bươu đen, ốc nhồi là gì? Bạn đang dự định nuôi ốc nhồi hay bạn đang muốn tìm thuốc trị bệnh cho ốc bươu đen tận gốc? Video này sẽ hướng dẫn cho mọi người phòng tránh và điều trị bệnh tốt nhất ở ốc nhồi, giúp cho người mới nuôi đạt hiệu quả cao nhất. Để xem được nhiều video hay hơn về ốc nhồi, vui lòng đăng ký kênh và ấn vào nút có hình quả chuông phía bên dưới. 1. Ốc bươu đen, ốc nhồi bị mòn vỏ, mòn đít. Về đặc điểm, nguyên nhân, thành đít của ốc bị mòn, có màu trắng, ốc bị chết nổi khắp mặt nước. Màu vỏ ốc màu trắng do bị bào mòn hoặc mất đít. Ốc mòn đít, mòn vỏ do môi trường nuôi không tốt và nguồn nước không tốt, thông thường do trong nguồn nước có tính axit hoặc là mưa trong thời gian quá dài. Với những bể nuôi ốc, bạt nuôi ốc các bạn sử dụng nước trực tiếp mà không qua xử lý và bể lắng. Cách khắc phục. Về quy trình xử lý hiện tượng ốc bươu đen bị mòn vỏ: thay nước mới và sau đó trộn thêm vôi và thuốc tím vào nước mới này. Xử lý nguồn nước bể lắng, giếng trước khi đưa vào bể ốc nhồi hoặc bạt. 2 đến 4 kg vôi bột cho khoảng 10 mét khối nước. Kiểm tra pH, trong khoảng 6.5 đến 7.5 là đạt yêu cầu. Phòng tránh. Theo dõi nguồn nước của mình thường xuyên, nếu thấy nước bị bẩn thì lập tức thay ngay, tránh nguồn nước ô nhiễm gây ra hiện tượng ốc bò lên khỏi bạt, bò lên thành bể gây chết ốc. Luôn đảm bảo nước có độ pH 7. Sai lệch cho phép là 6.5 đến 7.5. Khi pH 6 hoặc pH 8 thì cần xử lý ngay. 2 đến 4 kg vôi bột cho khoảng 10 mét khối nước. Lưu ý, không té vôi, thuốc tím vào vị trí ốc nhồi, té khoảng giữa ao. 2. Ốc bươu đen bị sưng vòi. Về nguyên nhân, triệu chứng của ốc sưng vòi đó là vòi của ốc bị thâm đen và bị sưng, vì thế khiến ốc di chuyển rất chậm. Những con yêu sẽ bơi ngang lưng hoặc ngửa mất thăng bằng. Có nhiều nguyên nhân xảy ra hiện tượng sưng vòi ở ốc, đó là do nguồn nước không đảm, do mật độ nuôi quá lớn dẫn tới lượng phân thải ra nhiều, do ký sinh trùng, lựa chọn ốc nhồi không đúng có thể ốc bươu vàng dẫn tới lượng phân trong nước nhiều, mật độ ốc cao. Cách khắc phục: tách ốc bị bệnh ra khỏi đàn, vớt ốc bị chết để tránh lây sang những con còn khỏe và hạn chế ô nhiễm nguồn nước. Bố trí lại mật độ nuôi phù hợp. Thông thường các bạn sẽ lấy mật độ nuôi là 150 đến 200 con trên mét vuông. Làm sạch nguồn nước hiện tại, tháo nước cũ cỡ 30 đến 50% và thay nước mới. Duy trì độ pH là 7 cho sai lệch 0.5. Sử dụng thuốc tím để diệt khuẩn cho ao nuôi. Phòng tránh: sử dụng các giá thể bằng khoai môn dọc khoai, bèo lục bình để làm sạch nguồn nước, đồng thời tạo điều kiện tốt cho ốc sinh sản. Kiểm tra độ pH của nước thường xuyên. Chú ý tới mùi của nguồn nước, khi có mùi lạ cần xử lý ngay. 3. Ốc nhiễm ký sinh trùng. Nguyên nhân: ốc có dấu hiệu chậm lớn, mỏng vỏ hoặc mòn vỏ do ốc bị nhiễm các loại vi sinh vật như là các loại sán, giun do nguồn nước xử lý chưa tốt. Biểu hiện của việc này là ốc chết rải rác, di chuyển chậm và có dấu hiệu mòn vỏ, nước chuyển màu sang màu xanh rêu. Ốc bò ăn hoặc ăn ít di chuyển chậm do nước bị nhiễm vi khuẩn, nấm, tảo. Bệnh nhiễm ký sinh trùng, rêu xanh ở ốc nhồi, ốc bươu đen. Cách khắc phục: áp dụng té vôi và xử lý nguồn nước bằng thuốc tím. Lượng vôi té theo tỷ lệ như sau: 3 đến 4 kg trên 100 mét vuông, kết hợp với sử dụng thuốc tím. Thu gom ốc bị chết hoặc ốc quá yếu để tránh lây lan sang các con khác. Xử lý vi khuẩn, nấm tảo trên ốc bươu đen bằng nano bạc theo tỷ lệ 7.1mg đến 8.7mg trên lít theo khuyến cáo của nhà sản xuất Nanona. Phòng tránh: xử lý nước trước khi xuống giống theo tỷ lệ 9 kg trên 100 mét vuông nước.